Thân chào tất cả mọi người đã đến với kênh Mai Hoa Cooking. Hôm nay mình xin chia sẻ với mọi người món bánh cam, ngoài Bắc gọi là bánh rán, vỏ giòn tan, thơm phức, nhân lúc la lúc lắc, để đến ngày hôm sau ăn vẫn giòn và không hề bị xẹp một tí nào. Công thức các bạn cũng sẽ tìm thấy ở trong phần mô tả khi bấm vào mũi tên bên phải ngay dưới video. Bây giờ mời các bạn vào bếp cùng làm với mình nha. Đây là 120 g đậu xanh. Mình đã ngâm cho nở khoảng 4 đến 5 tiếng hoặc là để qua đêm cũng được. Sau đó đổ nước xâm xấp mặt đậu và nấu cho sôi lên. Mình cho một chút muối vào để đậu ăn được đậm đà hơn. Khi nước sôi mình hớt hết bọt. Sau đó hạ nhỏ lửa đậy vung và nấu trong khoảng 25 phút như nấu cơm. Mình hạ lửa thật nhỏ để liu riu thì đậu sẽ không bị dính đáy nồi. Trong khi chờ đậu chín, mình sẽ đi nhồi bột. Mình dùng loại bột nếp hiệu này, dùng cả gói là 400 g. Còn đây là bột gạo, mình cũng dùng hiệu đó. Mình đong 40 g là khoảng 3 thìa canh đầy. Bột nồi mình cũng đong 3 gạt thìa cà phê, tương đương với 10 g. Lược qua cái dây như thế này và trộn đều các nguyên liệu với nhau. Đây là 300 ml nước nóng khoảng 60 độ C, mình lấy ở trong vòi nước nóng. Sau đó cho 180 g đường vào. Mình phải bớt lại một chút nước. Lẽ ra phải bớt trước khi cho đường nhưng mình quên, bởi vì mỗi loại bột sẽ hút nước khác nhau. Mình cho một chút muối và một thìa canh đầy dầu ăn. Quậy cho tan và đổ vào hỗn hợp bột. Dùng cây gỗ trộn cho bột và nước hòa quyện với nhau. Sau đó dùng tay nhồi khoảng 5 phút cho đến khi khối bột mềm dẻo. Các bạn thấy bột rất mềm dẻo nhưng mà không hề bị dính tay. Sau đó mình dùng màng ni lông bọc thực phẩm đậy lại và để bột nghỉ cho đến khi làm xong nhân. Đây là chỗ nước mình bớt lại khoảng 2 thìa canh không dùng đến. Đậu xanh sau khi nấu chín cạn hết nước, rất mềm dẻo và không hề bị dính đáy nồi. Mình cho vào đây 50 g đường, nửa ống hương bơ vani và 30 g dừa nạo khô. Sau đó dằm hỗn hợp cho thật nhuyễn mịn. Nhân đậu mình làm kiểu này là vừa độ luôn, không hề phải xen mất thời gian nha các bạn. Mình dàn mỏng đều ra đáy nồi và để cho nguội rồi mới vo tròn từng viên. Đậu nguội rồi, mình sẽ chia thành 12 phần bằng nhau. Đầu tiên chia làm 2, làm 4, rồi mỗi 1/4 chia làm 3, sẽ được 12 phần bằng nhau. Sau đó mỗi phần mình sẽ chia làm 2 thì sẽ được tất cả là 24 viên. Đây, mình sẽ lấy từng phần chia làm 2 và vo tròn như thế này. Cứ làm như vậy cho đến hết. Sau đó mình để vào tủ lạnh cho nhân cứng thì sẽ dễ vo bánh hơn. Sau khi làm nhân xong thì bột cũng ủ được khoảng 1 tiếng hoặc là hơn, tùy theo các bạn làm nhân nhanh hay chậm. Mình nhồi lại một lần nữa thì thấy bột hơi bị khô, vì trong thời gian ủ bột hút nước nở ra, nên mình cho thêm khoảng 1 thìa canh nước nóng vào và nhồi lại một lần nữa cho bột thật mịn và dẻo là được. Sau đó dàn đều ra đáy thau để chia phần cho dễ. Mình cũng chia thành 12 phần giống y như nhân đậu và mỗi phần chia làm 2. Đây, mình làm mẫu vài viên cho các bạn xem. Cứ làm như vậy cho đến hết, mình sẽ có 24 viên như thế này. Trước khi nặn bánh thì mình sẽ đun nóng dầu trước. Chảo của mình đường kính 28 cm thì mình sẽ dùng khoảng gần 1,5 lít dầu. Mình để lửa vừa cho dầu nóng từ từ và đi nặn bánh. Dùng tay ấn dẹt viên bột. Sau đó cho cục nhân vào giữa và bao lại, sao cho không có không khí ở bên trong, và bột phải dàn đều quanh cục nhân chứ không nên chỗ dày chỗ mỏng. Sau đó dán các mép bột lại cho thật kín.
và vo tròn cho đến khi cục bột nhẵn mịn và tròn xoe như thế này thì lăn vào trong mẻ và để đó. Cứ làm tiếp tục như vậy cho đến khi được 12 viên thì vo từng viên với mè để mè dính chặt vào vỏ bánh. Sau đó mình mang đi chiên mẻ thứ nhất. Mình để đũa vào trong chảo dầu. Khi thấy dầu sủi tăm nhẹ lên như thế này thì là được nha các bạn. Tránh để dầu nóng quá, bánh sẽ bị cứng nhanh và không nở to được. Làm bánh cam thì tốt nhất là có 2 người, một người chiên và một người nặn bánh thì bánh sẽ rất tròn. Bởi vì khi cho vào chảo phải lấy đũa đảo bánh thường xuyên thì bánh sẽ không bị bẹp một mặt khi nằm ở dưới đáy chảo. Vì lúc mới cho vào bánh còn mềm nên rất dễ bị bẹp. Còn mình thì vừa chiên vừa phải nặn mẻ bánh thứ hai, cho nên thỉnh thoảng mình mới đảo được thôi. Khi bánh nổi lên thì cũng phải xoay liên tục như thế này thì bánh mới vàng đều. Nhưng mình không xoay được thường xuyên nên cứ để cho bánh tự quay một mình. Các bạn có thấy bánh nó tự quay không? Trông hay nhỉ? Các bạn cũng có thể nặn bánh một lần xong hết, sau đó mới chiên thì sẽ có thời gian đứng đảo bánh thì màu của bánh sẽ vàng đều đẹp hơn. Tuy nhiên cũng không thể tránh khỏi cái mặt phía trên mà không được ngập dầu đó, nó nhạt màu hơn phần ở dưới, mà cũng không thể lật nó xuống được vì nó cứ quay trở lên lại. Cho nên mình có một sáng kiến để khắc phục là khi mặt dưới đã có màu vàng đẹp thì mình sẽ múc bớt dầu ra một cái nồi khác và lật mặt phía trên xuống thì nó sẽ đứng được ở dưới đáy chảo. Mình chiên tiếp và thỉnh thoảng lật lên kiểm tra cho đến khi mặt dưới cũng có màu vàng đẹp như mặt trên thì lấy bánh ra. Các bạn thấy cả viên bánh đều có một màu vàng rất là đẹp, chứ không có bị chỗ đậm hay là chỗ nhạt. Vậy là mẻ thứ nhất đã xong, nhìn rất là hấp dẫn phải không các bạn? Mình đổ chỗ dầu đã múc ra trở lại vào chảo và chiên tiếp mẻ thứ hai. Các bạn nhớ khi cho bánh vào chỉ để lửa vừa thôi, để bánh có thời gian nở. Và khi tất cả bánh đã nổi lên trên như thế này thì mới tăng lửa lên một chút. Cũng không nên để lửa to quá, bánh nhanh vàng thì sẽ không giòn lâu. Nói chung mỗi mẻ mình chiên thời gian khoảng từ 15 đến 18 phút. Mẻ thứ hai cũng đã chiên xong rồi. Bây giờ mình lấy bánh ra và giới thiệu thành phẩm cho các bạn xem. Đây là bánh cam mới ra lò nóng hổi, giòn tan và thơm phức. Các bạn thấy có ngon không? Cái nào cũng tròn vo như trái cam, màu đều đẹp và đặc biệt rất giòn. Để đến ngày mai ăn vẫn giòn ngon và không hề bị xẹp xuống nha các bạn. Mình lắc thấy viên nhân chạy lục cục bên trong. Bây giờ mình cắt thử một cái ra xem bên trong thế nào nha. Các bạn có cảm nhận được tiếng cắt nghe rất giòn không? Wow, bánh nở rỗng ruột và viên nhân thì vẫn tròn xoe ở bên trong. Nếu các bạn thích màu đậm thì tăng lửa lên nhé. Còn màu sáng như của mình có thể để đông đá, khi cần lấy ra để cho tan đá chiên lại ăn ngon như mới. Nếu các bạn thấy thích video của mình thì xin chia sẻ cho nhiều người cùng biết. Và để mình có thêm động lực làm tiếp thì các bạn hãy like, đăng ký kênh ủng hộ mình nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Thân chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Bye bye!